ngồi hết ịt cỗ nó mờ đấy cả nấy là nó mang về. Xong rồi nó nó bảo cái Nga là các thứ ăn còn đấy là mày lấy đi với thế nọ thế kia. Tôi bảo ông mẹ thật tham làm đéo gì. tham nó bảo nhiều người ta chỉ có bà cháu mình. Nó thật nói không phải nói đâu, nói thật mà nói nếu mà mình mà như các bà thì tôi nói cho bà nghe, cái hồi người bà cưới thằng anh đi chiều ở đây các thứ nhá, khôn đấy khôn ngoan vậy lấy ịt cảnh lấy chui đi bóc lấy cái cảnh đi bóc đi chửi cho tao mày mua đi chúng chó ấy. Bà ấy lấy thì bà lấy được gì mà mày sách hộ bà bạn này ra tiệm này sách cho ông ấy chửi. Mà sao mày biết ông ấy biết bà ấy biết là ông ấy chửi là sao mày đi mua mày sách coi là bà dồn các thứ biết bà lấy cư. Ôi đưa cho cháu cái sách nặng coi là cho bà hiểu rồi sao mày mua như con chó vậy. Mày lấy thì mày sách mày không lấy thôi là chứ bà lấy bà sách đi chứ cháu sách thì người ta lại bảo là ra tiệm là cháu lấy. Xong rồi là bà ngại với ông ấy mình sách về qua tao sách qua cái này rồi để bãi cả. Tôi bảo mày thì lần sau mày ngu mày chờ đi nha, vóc nghĩ như mình đâu đấy đứa nào nó bảo cái nó cháu bảo cứ cái đưa này vậy cứ đưa đây thì đi kia còn đi chồng của tôi kể chuyện này nghe tôi không bới xấu con thì nó thật sự tôi ghét. Cái hôm ấy nó đi làm công ty nhất đời với nhau nó đi làm công ty thì có mỗi mình chồng nó xuống thôi. Rồi còn coi là thằng con với để con mẹ coi là đi bữa rồi về liếm coi là ăn như người ta ra thì thôi hay là thu dọn cho Trinh ăn nó ngồi bắt tiền Vũ. Ôi biết như vậy là chặt về để nó ăn vất vả thằng già không ban ngày bây giờ nó biết ngồi đấy nó bắt cái gì nó đái đấy. Đi đến đây đã cần cũng quần này. Vậy xong rồi là nó liếm xong rồi ngồi ăn thì đấy những ông nấu nướng cỗ bản này ăn mà còn đây nó thứ nòng với lại các chả cây chả cùng đây cái ăn xong rồi là nó vơ coi là cái túi bóng 5 cây kiểu thứ nọ cái kia một túi đầy vì nó lấy cả cơm. Thế là tôi nữa rồi các bạn cái tôi không bảo gì. Thế là nó mang vào đây nó để này nó mang để thằng Tài nó bảo này bà mang ra chỗ khác cái chỗ này của tôi nó bảo không để đây được khác đầm đấy. Vậy xong rồi lúc bảo này xong rồi thằng Chí nó bảo này đấy thì mang ra kia mà mang về còn phải để ở đây làm gì. Vậy xong rồi lúc nó bảo riêng cái chỗ này của tôi là không ai bỏ cái gì vào đây xách ra là không được lâu. Vậy thì bắt đầu là nó mới tôi mới đang ngồi cửa kìa đang ngồi ghế ăn hướng dương. Vậy xong là mấy người ngồi đấy cả cái hạnh cũng ngồi đấy ôi chỉ sách còn đọc cái phần của các ông bà ăn được còn gọi đưa cho mà sách ăn ngại quá bà sách ra ngõ nó còn đây còn vậy bà sách ra ngõ con là này sao mày nó định dại quá vậy tao sách đi khỏi đây ai là tao bảo là đấy bà ấy vừa vét vào mang cho chị cho em bà ấy mày sách mày ăn được thì mày sách được còn tao đến bố tao không sách. Tôi trả lời cho mấy câu nhưng mà nó nói cái gì nó bảo ý. Vậy xong rồi là cái khéo để bạc chứ nhờ bà tí bà không cảm hộ cái câu nó có cái Hạnh mới chửi cho cái Hạnh nó bảo ăn thì nó tét lấy thì báo mẹ sách cho